Nếu như mà nhắc đến sự hình thành và phát triển của một nền văn minh thì không thể không nhắc đến vai trò và sự đóng góp của người phụ nữ. Vậy thì phụ nữ Palestine thì sao? Họ có phải là máy đẻ con và chỉ là nội trợ trong nhà không? Trong video ngày hôm nay, Salim sẽ cố gắng hết sức để chia sẻ cho các bạn về phụ nữ Palestine. Nhưng trước khi bắt đầu, hãy động viên Salim bằng một cái like. Và nếu như bạn chưa đăng ký kênh của Salim thì hãy nhanh chóng bấm nút subscribe, đăng ký theo dõi để trở thành một thành viên của gia đình chúng tôi. Và thường thì Salim hay update tất cả mọi nội dung liên quan đến video hay là kênh hay là thậm chí cá nhân mình ấy, trên fanpage Facebook, thì các bạn có thể theo dõi để tương tác cùng Salim. Và nếu như mà có bất cứ sự thắc mắc gì hay là có một câu hỏi thì các bạn có thể nhắn tin trực tiếp cho Salim trên fanpage Facebook nhé. Ok, chúng ta tiếp tục video nhé. Là do sự trải nghiệm của Salim thì vẫn khiêm tốn, chưa được mắt thấy tay sờ, nên hôm nay Salim xin phép được chia sẻ thông tin về phụ nữ Palestine thôi, chứ không dám đề cập đến phụ nữ Ả Rập, phụ nữ đạo hồi nói chung. Vì mỗi một vùng miền, đất nước, lãnh thổ đều có một nền văn hóa truyền thống khác nhau, cho nên cũng rất là khó để mà có thể đưa ra quan điểm chung, nhất là về phụ nữ Ả Rập, phụ nữ đạo hồi. Một điều mà còn rất nhiều bạn đến giờ này chưa thể phân biệt rõ, đó là không có nghĩa là bạn là người Ả Rập có nghĩa là bạn đang theo đạo hồi, và bạn đang theo đạo hồi không có nghĩa là bạn là người Ả Rập. Hai vấn đề này khác nhau. Thì người Ả Rập là ai? Người Ả Rập là những người sống ở 22 quốc gia nằm ở Bắc và Đông Phi và Tây Nam Á. Vâng, và tiếng mẹ đẻ của họ là tiếng Ả Rập và văn hóa chung là văn hóa Ả Rập. Nếu các bạn vẫn chưa hiểu thế nào là Ả Rập thì Salim đã từng làm một video giới thiệu về thế giới Ả Rập, thì các bạn có thể xem video đó xong quay lại xem video này để chúng ta hiểu nhau một cách rõ hơn. Và bên cạnh Hồi giáo thì thế giới Ả Rập đều có những tôn giáo khác nhau, ví dụ như là Thiên Chúa giáo này và Do Thái chẳng hạn. Và người theo đạo hồi có phải chỉ là người Ả Rập không? Hoàn toàn là không. Bên cạnh người Ả Rập ấy thì còn rất nhiều quốc gia khác thì cũng theo đạo hồi, bởi vì đạo hồi là một tôn giáo thì bất cứ ai cũng có thể theo được. Và Salim sẽ bật mí cho các bạn một điều là số người theo đạo hồi trên thế giới này nhiều nhất không phải là ở trong thế giới Ả Rập mà ở Đông Nam Á. Ví dụ Indonesia là nước Hồi giáo lớn nhất nhá. Bên cạnh đó cũng có ở Malaysia này, Brunei này, Pakistan, ở châu Âu cũng có này, ở Mỹ, ở Nam Mỹ cũng có. Và Palestine, quê hương của Salim, là đất thánh, là đất của 3 tôn giáo: Do Thái này, Thiên Chúa giáo này và đạo hồi. Vì vậy văn hóa của Palestine rất là đa dạng và phong phú. Nhưng hôm nay Salim sẽ tập trung nói về phụ nữ Palestine theo đạo hồi. Vì Salim là người theo đạo hồi nên Salim rất là am hiểu về điều đó. Và hôm nào Salim sẽ tìm hiểu kỹ và chia sẻ cho các bạn về phụ nữ Do Thái. Salim đã đọc vài comment nói rằng là phụ nữ Palestine bị đàn ông coi thường, họ không khác gì tài sản của đàn ông. Bạn nghe thông tin này ở đâu vậy? Thật sự thì Salim cũng không dám khẳng định là tất cả phụ nữ Palestine nào cũng được tôn trọng, vì mỗi cây, mỗi hoa, mỗi gia đình, mỗi cảnh. Và Salim không thể nào mà vào một cái nhà mà xem hai vợ chồng kiểu đối xử với nhau kiểu gì ấy, trừ khi thật sự là có một cái vụ dã man và kiểu nổi tiếng và lên báo mà ai cũng biết đến. Nhưng qua một cái vụ đó cũng không thể đánh giá được cả một dân tộc hay là cả một đất nước. Vì ở Việt Nam có một câu là con sâu làm dầu nồi canh hay sao ạ? Đúng không ạ? Đấy, người phụ nữ Palestine cũng là những người mẹ này, người chị gái này, người em gái này, vân vân vân, thì chắc chắn cũng sẽ được quan tâm và tôn trọng như là một con người có tất cả đầy đủ nhân quyền trong pháp luật và cả tôn giáo. Một ví dụ thực tế nha, là trong gia đình cá nhân của Salim, bố Salim cực kỳ tôn trọng mẹ và mẹ cũng vậy. Và bố là người quyết định tất cả mọi thứ trong gia đình. Thế nhưng để bố quyết định gì ấy cũng sẽ phải hỏi ý kiến của mẹ đấy. Để Salim chia sẻ với các bạn một bí mật nhé. Từ bé đến giờ Salim chưa bao giờ thấy ví tiền của bố. Vì sự thật là bố không có ví. Vâng, bố Salim đi làm đưa tiền hết cho mẹ, và mẹ sẽ phải lo tất cả các chi phí sinh hoạt của gia đình, từ tiền điện, điện nước hay là tiền ăn uống gì đó. Đấy, và thậm chí khi mà bố muốn đi làm hay là đi thăm họ hàng hay cái gì đó thì mẹ sẽ đút tiền trong cái túi áo của bố. Trong khi bố không biết, chỉ bố cái cần đút tay vào đấy là biết là có tiền rồi. Chung là bố mẹ thì cưới nhau khá lâu nên rất là hiểu nhau ấy. Nói chung là gia đình của Salim sống trộm vía rất là hạnh phúc.
Và kể cả chị gái, em gái cũng đã kết hôn và đã đẻ con và được chồng quan tâm, chăm sóc và chiều chuộng và yêu thương. Nói chung là họ sống cũng rất là hạnh phúc. Bên cạnh đó, phụ nữ Palestine khi mà lấy chồng thì sẽ được tài sản là vàng và tiền trước khi cưới. Và một khoản tiền có thể tạm dịch được là một kiểu tiền bồi thường ấy, được ghi rõ trong giấy đăng ký kết hôn. Trong trường hợp nhỡ mà ly hôn thì phụ nữ sẽ được số tiền đó để có thể tự chăm lo cuộc sống của mình mà không phải lo sợ việc là mình không có gì sau khi ly hôn. Phụ nữ Palestine sinh ra chỉ để làm máy đẻ. Máy đẻ à? Chắc rằng các bạn không biết là người Palestine rất thích đẻ nhiều con. Kiểu ở Việt Nam có câu là nhiều con là nhiều của. Vậy nên việc đẻ con là một thứ gia đình rất thích và rất ủng hộ, chứ không phải là bị bắt buộc. Mẹ Salim đã đẻ 7 đứa con. 2 đứa thì đã mất khi còn bé và hiện tại còn 5 anh chị em. Thì có 3 trai và 2 gái. Sau này mà Salim lấy vợ thì chắc muốn đẻ cần 10 đứa. Salim muốn làm một cái team đá bóng, một đội tuyển đá bóng luôn. Đối với đạo hồi nha, vai trò của người phụ nữ là một cái gì đó mang tính duy nhất. Những gì sáng tạo và những gì rất là thiêng liêng và những gì giáo luật Hồi giáo đã quy định cho phụ nữ Hồi giáo thì hoàn toàn phù hợp với bản chất và hoàn cảnh của họ. Vì nếu như đàn ông là cha thì phụ nữ là người mẹ, và thiên chức làm mẹ rất là cao cả và rất là thiêng liêng. Phụ nữ Palestine không được đi học, phải ở nhà làm việc nhà như ô xin giúp việc. Thật á? Việc quyết định phụ nữ muốn đi học hay là đi làm hay là ở nhà làm việc nhà là hoàn toàn là quyết định của người phụ nữ. Một ví dụ thực tế nha là em gái của Salim, em ấy học rất là giỏi và có thể nói rằng là người thông minh nhất nhà. Lúc mà lấy chồng thì em ấy vẫn đang đi học sư phạm tiếng Anh và chồng của cô ấy rất ủng hộ và thậm chí ngày nào cũng đưa đón đến đại học cơ. Một thời gian sau thì đã có bầu rồi và cảm thấy mệt, không muốn đi học nữa nên đã thôi học rồi. Và như vậy thì chồng vẫn phải tôn trọng sự quyết định của em gái là không muốn đi học. Và như vậy chồng thì cũng sẽ phải vất vả làm việc thêm để kiếm tiền. Bởi vì nếu mà em gái tốt nghiệp rồi và đi làm thì có khi sẽ hỗ trợ gia đình chứ. Còn theo Bộ Thống kê của Palestine thì dân số của Palestine đến giữa năm 2021 là khoảng 5,23 triệu người. Trong đó 2,66 triệu là nam, tức là khoảng 51%, và 2,57 triệu là nữ, tức là 49%. Trong đó tỷ lệ nhập học cấp 3 của nam giới là khoảng 73% so với 92% của nữ giới, tức là tỷ lệ phụ nữ đi học còn cao hơn nam giới. Và các bạn có biết không, 61% phụ nữ Palestine khi mà học cấp 3 xong đều đăng ký học tiếp đại học. Và ở đây một số phụ nữ Palestine tiêu biểu trong ngành giáo dục. Asma Mustafa là người Palestine đến từ Dải Gaza, đã giành được danh hiệu giáo viên thế giới của năm 2020 trong một cuộc thi quốc tế do Giải thưởng Giáo dục EKS tổ chức tại Ấn Độ. Và Hanan Lehrub là một giáo viên người Palestine đã được trao giải thưởng giáo viên xuất sắc nhất thế giới vào năm 2016 do quỹ Verke của Anh tổ chức. Salim xin khẳng định với các bạn một điều là đạo hồi là một tôn giáo cực kỳ ủng hộ giáo dục cho người phụ nữ. Vì ngoài việc họ sẽ trở thành là người mẹ dạy dỗ các con sau này, thì giáo dục còn là vũ khí để bảo vệ các quyền lợi của họ trong những xã hội trọng nam khinh nữ mà đến thời điểm này vẫn còn tồn tại tại nhiều nước ở châu Á. Rất tiếc là vẫn còn một quốc gia theo đạo hồi không chấp nhận phụ nữ đi học. Nhưng hoàn toàn không phải là do đạo hồi mà là do cái văn hóa truyền thống đã ăn sâu vào cái sinh hoạt đời sống của họ ấy. Tức là cái văn hóa truyền thống trước khi đạo hồi đến ấy. Bởi vì đạo hồi thì mới có 1400 năm trước đây. Cho nên thì trước đây thì cái đất nước đó cũng có cái văn hóa riêng của họ. Thì họ vẫn cái áp dụng kiểu như là thời phong kiến ở Việt Nam ấy, thì quốc gia đó vẫn bây giờ ấy, vẫn đang ở thời phong kiến đấy. Chứ đạo hồi cực kỳ ủng hộ việc giáo dục cho phụ nữ. Phụ nữ Palestine có được làm đẹp không? Có được tham gia các cuộc thi sắc đẹp không? Có chứ. Phụ nữ Palestine cực kỳ tốn tiền về việc làm đẹp và ăn mặc nha. Salim đã từng chia sẻ ở video trước. Còn tham gia cuộc thi sắc đẹp hay không ấy thì không có một quyết định gì ở Palestine cấm phụ nữ để tham gia các cuộc thi sắc đẹp. Chỉ có cái là cuộc thi sắc đẹp ở Palestine không phổ biến và mọi người tập trung vào cách mạng. Một là do Palestine vẫn đang còn chiến tranh và mọi người chưa bận tâm đến cái buổi giải trí như vậy. Và hai là do văn hóa đạo hồi là văn hóa kín đáo. Thường thì phụ nữ sẽ không muốn hở hang và sẽ dành cái vẻ đẹp đó
cho người chồng mình, người nhà của mình ấy. Đấy, tuy nhiên vẫn còn rất nhiều phụ nữ Palestine cũng tự hào để khoe sắc đẹp của mình ấy, sắc đẹp của người phụ nữ Palestine ở trong nước và ở ngoài nước. Cho nên có rất nhiều người mẫu này rồi hoa hậu cũng rất là nổi tiếng tại Palestine và ở nước ngoài nữa. Isabella Hadid, em gái của Gigi Hadid, cô cũng là người mẫu nóng bỏng của Mỹ hiện nay. Bố cũng là người gốc Palestine. Hoàng hậu của Jordan hiện tại là Rania Al Abdallah. Bố mẹ của cô ấy là người Palestine. Và diễn viên Palestine Lim Lubani và còn rất nhiều cô gái xinh đẹp nữa. Nhiều lắm ở Palestine. Ôi số phụ nữ đẹp dã man luôn ấy. Phụ nữ Palestine bị cấm lái xe hay là đi ra ngoài một mình. Thế à? Chẳng có một quy định nào ở Palestine cấm người phụ nữ lái xe hay là ra ngoài một mình cả. Ngày trước thì bên Ả Rập Xê Út, nhưng mà cái quy luật đó thì cũng được bỏ từ năm 2018 rồi. Còn ở Palestine nha, phụ nữ lái xe từ lâu lắm rồi. Phụ nữ Palestine cũng góp phần rất to lớn trong xã hội và gia đình mà. Bây giờ các bạn tưởng tượng xem, bây giờ mình muốn đi học thì tự đi học chứ. Hay là đi chợ mua đồ thì cũng đi một mình chứ. Đến cả gia đình của Salim nha, khi mà bố Salim nhập viện nha, thì chỉ có mỗi một mình Salim có thể lo tất cả giấy tờ và thủ tục cho bố. Vì Salim cũng ở bên nước ngoài. Và mẹ sẽ chăm sóc bố, chăm sóc cả gia đình. Và Salim tin rằng mẹ Salim bằng 10 đàn ông. Vậy thì phụ nữ Palestine có được tham gia chính trị và các phong trào cách mạng không? Có chứ. Theo thống kê của Bộ Thống kê Palestine thì có 5% thành viên Hội đồng Trung ương Palestine là phụ nữ, 11% thành viên Hội đồng Quốc gia, 13% thành viên các nội bộ là phụ nữ và 11% là nữ đại sứ trong các đoàn ngoại giao. Tuy số này vẫn còn khiêm tốn, nhưng vai trò của người phụ nữ Palestine trong cách mạng cực kỳ lớn. Ở Việt Nam có câu, giặc đến nhà, đàn bà cũng đánh. Ở Palestine cũng vậy. Phụ nữ Palestine đã có những thành tựu rất to lớn trong cuộc cách mạng mà đến giờ này vẫn chưa kết thúc. Họ được đào tạo sử dụng cách bảo vệ bản thân và gia đình và đất nước. Trong cuộc xung đột giữa Israel và Palestine những năm qua đã có 16.000 phụ nữ Palestine bị bắt vào tù vì lý do tham gia cách mạng. Đến ngày 10 tháng 5 năm 2021, số người phụ nữ Palestine vẫn đang trong tù là 35 phụ nữ, cao nhất là 16 năm ngồi tù và thấp nhất là 11 tháng tù. Điều này có thể rất ít người biết, nhưng đã có 8 phụ nữ Palestine đẻ con trong những nhà tù dã man nhất của Israel. Các bạn tưởng tượng khi bạn chưa có tội gì mà bỗng nhiên bạn được sinh ra ở trong nhà tù. Và đã có một người phụ nữ Palestine bị xả thai do bị tra tấn dã man trong thời gian đang bị điều tra. Tóm lại, phụ nữ Palestine không chỉ là người mẹ, chị em, vợ hay bạn đồng hành mà còn là chủ nhân của một thông điệp được truyền từ thế hệ trước sang thế hệ sau. Chính là người đã truyền nụ cười và hy vọng và tạo nên một danh hiệu của sự tồn tại lịch sử và văn minh trên đất nước Palestine. Họ là một trong những trụ cột quan trọng nhất của sự phát triển của xã hội Palestine. Họ chính là người bảo vệ giấc mơ và là người bảo đảm cho sự sống còn, ngồi trong ngôi cho ngọn lửa của cách mạng và thể chế của cái mới kỷ nguyên. Và như vậy là Salim đã chia sẻ với các bạn một chút xíu về phụ nữ Palestine. Hy vọng các bạn đã có một cái góc nhìn mới với người phụ nữ Palestine. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của Salim. Đừng quên like, đóng viên Salim và theo dõi để đón tiếp những cái video mới. Xin chào và hẹn gặp lại.